Xin chào mọi người, và đây là một cái buổi chia sẻ cái cảm nhận sau cái khóa học chiến lược cuộc đời toàn diện K2. Nhân vật đầu tiên của chúng ta ngày hôm nay đó là anh Thắng. Anh có thể giới thiệu một chút về bản thân không ạ? Cảm ơn thầy Dương Dương Phi. Em là học viên khóa 2 của lớp K2 khóa đào tạo chiến lược cuộc đời toàn diện của thầy. Em biết thông tin qua TikTok và mạng xã hội nên em tìm đến khóa học, vừa được trải nghiệm và nâng cao kiến thức cũng như là thu dung mọi kiến thức mà thầy truyền đạt. Trong khóa học đến giờ thì em cảm thấy tư tưởng của thầy rất vĩ đại và kiến thức thì rất cụ thể và truyền đạt cho khóa học bọn em rất chất lượng. Cảm ơn thầy. Trong khóa học thời gian vừa qua tuy ngắn nhưng mà rất năng động, và em mong nhiều học viên đến khóa học nhiều hơn nữa và thầy truyền cảm hứng rộng sâu hơn nữa để cho các học viên như bọn em được tiếp cận nhanh nhất, gần nhất, nhưng mà chân thực nhất và cũng hữu dụng nhất. Cũng nhân mùa Giáng sinh thì kính gửi đến thầy cùng gia đình thân yêu và khóa học một lời chào, lời chúc chân thành sâu sắc nhất tới cá nhân, gia đình thầy và khóa học. Chúc thầy luôn nhiều sức khỏe, viên mãn và truyền thụ nhiều kiến thức tinh túy của vũ trụ hơn nữa cho các học viên như bọn em. Xin cảm ơn thầy. Xin giới thiệu với các bạn, anh Thắng năm nay 52 tuổi, mà thực sự mà nói thì anh Thắng mà gọi ông thầy thì nghe cũng rất là ngại. Tại vì anh Thắng là đáng tuổi bố mẹ của mình. Thì Phi cũng cảm thấy rất là trân trọng cái việc là một người có độ tuổi này mà vẫn còn ham học, vẫn còn đi học. Và cái điều quan trọng nhất đó là cái việc mà anh có thể gọi là anh có thể hạ cái tôi của bản thân xuống để có thể gọi một cái người trẻ làm thầy. Thì điều đó là một cái thứ mà có lẽ là bản thân Phi cũng cần phải học hỏi anh ấy. Và Phi cảm thấy rằng là rất là vui vì là được một cái người gọi là đáng tuổi, bố mẹ của mình mà tôn trọng mình. Và cái điều đó khiến cho mình cảm thấy rằng rất là vinh dự vì điều đó. Em rất là trân trọng cái việc mà về cái sự tôn trọng mà anh đã dành cho em. Và em mong rằng đó là sau cái khóa học này anh và gia đình sẽ có một cuộc sống rất là bình an và hạnh phúc. Và nếu có dịp thì anh có thể vào đây để thăm lại cái nơi mà mình đã bắt đầu. Và có điều gì muốn nói thêm thì anh có thể nói với mọi người. Lẽ ra là em đã tính hỏi rất là nhiều, nhưng mà anh Thắng đã gọi là trả lời tự nói hết tất cả, nên là mình không cần phải hỏi gì nữa. Thì anh có muốn lời nào nhắn nhủ với các cái bạn mà chưa được học cái khóa học này, đang lắng nghe podcast không? Thưa thầy, là báo cáo với cả nhà và các bạn chưa nghe và chưa thấy thì mong các bạn là có cái sự trải nghiệm của cuộc đời. Và theo cá nhân của Thắng thì Thắng nghĩ thế này: mình tôn sư trọng đạo với bất cứ lý do và nguyên nhân gì thì dù cái kiến thức mà mình lĩnh hội, thầy tuy trẻ nhưng mà cái tâm hồn và cái tri thức nó vô hạn và rất cao cả. Nửa chữ là thầy mà một ngày là thầy trong tâm thức của Thắng. Thế nên là em mong là khi nào rỗi hoặc có thể đi công tác xa hoặc ở đây thì em thấy như là đến với thầy như đến một ngôi nhà chung và đến với gia đình của mình vậy. Chắc là có lẽ là cũng sẽ gần thầy hơn và gần các lớp học phía trước nhiều hơn nữa. Vâng, vậy cảm ơn anh Thành rất là nhiều.
Mình còn một buổi party chờ phía sau nữa. Dạ vâng ạ, cảm ơn thầy. Cho em có thể giới thiệu đôi chút về bản thân không? Dạ, em là Lan Nhi. Em hiện tại là nữ sinh của bệnh viện Từ Dũ và em tới khóa học về chiến lược cuộc đời của thầy với mục đích là thay đổi bản thân, muốn sống như mỗi ngày được sống, mỗi giờ được sống, mỗi khoảnh khắc được sống. Em trước đó em đã từng gặp thầy và em sau cái thời gian gặp đó thì cách đây em nhớ là em gặp thầy vào tháng 5 thì cái thời gian đó em có trải nghiệm một số thứ, em cảm thấy em sống tốt hơn nhưng mà em vẫn còn cứ loay hoay. Và hôm nay em quyết định tới khóa học thầy với 3 ngày. Em cảm thấy là em đã quyết định rất đúng. Em đủ những cái kiến thức gốc mà thầy trao em để em không còn phải loay hoay chạy tới chạy lui như vậy. Vậy thì mọi cái thứ mâu thuẫn trong lòng em đã giải quyết xong chưa? Dạ xong ạ. Và nói chung là bây giờ đầu óc của mình thông thoáng rồi đúng không nào? Và em biết mình cần phải làm gì cho cuộc đời của mình đúng không nào? Dạ biết. Nhưng mà thầy tin rằng đó chỉ là 3 ngày học này chỉ là thời điểm bắt đầu thôi. Và còn một chặng hành trình rất là dài phía trước. Chắc là khoảng 5 đến 10 năm để thay đổi cuộc đời của mình. Và thầy mong rằng là em có đủ ý chí và nghị lực để vượt qua những cái khó khăn trong thời gian sắp tới. Em có điều gì muốn nói với những người lắng nghe podcast của mình ngày hôm nay không? Dạ, điều trước tiên là em muốn nói với thầy trước là em rất cảm ơn thầy, rất biết ơn thầy vì đã có khóa học này. Em luôn luôn được tất cả ba mẹ em, tất cả những người mà quan tâm em, yêu thương em đều dạy cho em rằng là mình phải học mới có thể thay đổi cuộc đời. Nhưng học cái gì? Kiến thức nó quá rộng, em cứ bơi trong cái bể kiến thức đó. Và hôm nay em gặp thầy, em biết em cần học gì để cuộc sống em tốt hơn. Em mong là mọi người nghe được podcast này có thể tới đây để trải nghiệm để được như em. Ok, thầy cảm ơn tất cả cái sự chân thành của em. Và thầy xin gặp lại em sau. Cảm ơn em. Em cảm ơn thầy. Chào em có thể giới thiệu về bản thân mình được không? Vâng. Chào tất cả mọi người. Chào thầy. Em là Tú. Năm nay em cũng bước sang một mốc mới của cuộc đời là tuổi 30. Cũng là nửa cuộc đời rồi. Em hiện tại đang là lập trình viên tại FPT. Cuộc sống của em trôi qua rất nhẹ nhàng, không có một những trắc trở hay khó khăn mà em phải đối diện trong cuộc sống, nên em rất trống rỗng và mông lung. Em biết đến thầy thông qua người yêu em, một học viên khá lâu của thầy. Và thực sự khi đến đây, những kiến thức mà thầy trao cho em và các bạn đã khiến em khai sáng, hiểu được bản thân mình cần làm gì và vẽ ra được lộ trình cho tương lai của cuộc đời mình. Những khó khăn hay thắc mắc của em hiện tại em đã hoàn toàn trả lời được. Em cảm thấy như mình có một nguồn năng lượng mới. Nó giúp em cảm thấy mình có thể làm được, có thể đạt được những điều mình muốn trong tương lai. Cảm ơn thầy. Thầy thì nghe hỏi em nhiều nhưng mà em tự nói hết rồi. Thầy cảm nhận được cái sự chân thành trong từng câu nói của em. Và thầy cảm ơn em vì điều đó. Cảm ơn em vì đã chân thành để thầy có thể có thêm động lực trong cái việc mà tiếp tục cái con đường chia sẻ
cái tri thức của mình. Em có muốn nói điều gì với các bạn đang lắng nghe podcast và các bạn mà chưa học cái khóa học này không? Mình cũng có một vài tâm sự muốn nói với các bạn. Nếu như các bạn có cơ may được lắng nghe hoặc được biết đến khóa học của thầy, có thể ngoài kia còn rất nhiều người giống mình cũng đều trống rỗng, vô vọng hoặc không tìm được mục đích trong tương lai, hay có những nỗi sợ đang thầm kín ở trong lòng đè nén các bạn. Các bạn hãy thử mở lòng ra đến đây, mọi thứ sẽ được giải quyết và các bạn sẽ hiểu được chính mình, chính bản thân mình hơn, những điều mình cần, những điều mình muốn. Vậy thì em có cảm thấy rằng là cái kỳ vọng mà em trước khi em tới cái khóa học này và sau khi em tới cái khóa học này nó đã vượt kỳ vọng tốt chứ? Nếu mà nói về kỳ vọng, thật sự trước khi đến đây, cái kỳ vọng của em cũng chỉ nghĩ đây là một khóa học mang tính chất giống như kiểu một luồng dopamine thức tỉnh để trong một khoảng thời gian ngắn thôi. Nhưng thực chất thì những kiến thức mà thầy mang lại nó là những kiến thức gốc, nó giúp cho em tiết kiệm được khoảng thời gian mà em sẽ phải vượt qua trong cuộc đời. Nhưng rất cảm ơn thầy là vì có những kiến thức của thầy, em cảm thấy mình sẵn sàng tự tin và không mắc những cái sai lầm. Ok, vậy thì bây giờ là ok, thầy muốn rằng là 5 năm nữa mời thầy một bữa nhậu nhỉ? Vâng, ok rồi ạ. Thành quả chắc ăn thành công, ok thế nào? Dạ vâng. Ok, mong em có một cái cuộc sống bình an và hạnh phúc. Vâng. Cảm ơn em. Em chào thầy ạ, em chào tất cả mọi người. Thì em tên là Cẩm. Em hiện là một nhân viên sale và cũng là học trò cũ của thầy. Và đây là lần đầu tiên em tham gia khóa chiến lược cuộc đời mà nó rất là tuyệt vời. Thật ra là em hơi xúc động. Bởi vì bản thân em rất là lì. Thật ra em sẽ nghĩ là thầy cũng như là người cha thứ hai của em, cái này là cảm xúc thật. Bởi vì ba của em mất rồi thì không biết như thế nào vũ trụ, tín hiệu vũ trụ xuất hiện thì đưa thầy đến với em. Và những cái điều thầy chia sẻ, thầy chỉ bảo, có những lúc là sẽ hay chữa chẳng hạn, hoặc là có những lúc là thầy dùng những lời yêu thương của mình theo kiểu là một người anh, người cha dành cho con, trẻ em. Thì thật sự là những cái khoảnh khắc đó bản thân em là người đối diện cảm nhận được, thì em cảm thấy rất là biết ơn. Và khoảnh khắc mà thầy xuất hiện trong cuộc đời em đến bây giờ là những khoảnh khắc mà nó thật sự là tuyệt vời nhất và trân quý nhất. Và em cảm thấy là em may mắn có được điều đó. Thực ra em là đứa hay mâu thuẫn về nội tâm, nó cứ dằn xé giữa những cái khái niệm, những cái nên và không nên, giữa việc sống an nhàn, sống YOLO và sống có mục tiêu định hướng và quyết liệt với nó. Mặc dù là học trò nhưng mà những cái kiến thức thầy chia sẻ thì nó sẽ là không có, gọi là nó sẽ rời rạc một chút từng ngày từng tháng. Và hôm nay là 3 buổi, chỉ 3 buổi thôi, nhưng mà em cảm thấy nó rất là mạch lạc và nó đã giúp chị em tháo gỡ được rất là nhiều về những cái chính bên trong của em, kể cả việc là biết cái mình thích, điểm mạnh điểm yếu, tại sao mình phải biết nó và mình biết nó như thế nào, thì em cũng sẽ có những cái nó rõ hơn. Và còn nhiều cái khác nữa mà thầy đã ngộ ra cho em rất là nhiều. Em cảm ơn thầy. Đúng rồi, vậy thì em có lời nhắn nhủ nào cho học trò khác của thầy? Em chỉ muốn nói là thật sự khi các bạn cảm là người đang rất là may mắn, việc mà mình gặp được người thầy tốt, một người thầy khiến cho mình thay đổi rất là nhiều trong cuộc sống, thì đó là một sự may mắn mà Cẩm đang có. Thì nếu mà các bạn cũng đang là những người đeo hay, những người đang mất định hướng và thật sự là đang rất là nỗ lực tìm kiếm người thầy, thì Cẩm tin rằng là vũ trụ sẽ đưa đến tín hiệu cho các bạn, và hy vọng là các bạn nhận thức được và chấp lấy thời cơ để
Ok, thì rất là cảm ơn em. Ờ, Bởi vì cái điều em nói cũng truyền cảm hứng cho thầy rất nhiều. Tuy nhiên là thầy muốn em phải bớt đi. Ok thế này. Các bạn biết điều gì không? Cẩm là một cô gái rất là nghị lực và rất là ý chí, mà khi mà bạn ấy đã theo đuổi điều gì đó là bạn ấy cũng sẽ kiên trì và nỗ lực đến cùng. Câu chuyện của bạn ấy là ngày xưa bạn ấy bán bất động sản mà bao nhiêu lâu bạn ấy bán được nhỉ? Dạ, 21 tháng bạn ấy chưa bán được bất cứ cái bất động sản nào, nhưng mà sau đó thì gặp mình thì trong 2 tháng sau đó là em bán được bao nhiêu nhỉ? dạ, trong một tháng thì được 5 cây. Đúng rồi, sau 1 tháng sau đó, sau khi gặp mình lần đầu tiên, gặp Phi lần đầu tiên thì đã bán được 5 căn bất động sản. Cái điều mà Phi muốn kể với các bạn để cho các bạn hiểu rằng đó là không có cái gì là không thể trong cái cuộc đời này, miễn rằng là chúng ta phải làm nó đúng phương pháp thì chúng ta mới có thể là biến cái mong muốn của mình trở thành hiện thực được. Kiên trì là một điều tốt, nhưng mà thầy nghĩ rằng kiên trì cộng với trí tuệ thì nó sẽ giúp cho mình gọi là tiến tới cái mục tiêu được. Còn mà kiên trì mà không có trí tuệ thì nó gọi là lì đó. Thầy mong em là không có lì nữa được thế nào. Cảm ơn thầy. Ok, cảm ơn cậu. Chào em có thể giới thiệu về mình được không? Em chào thầy, chào tất cả mọi người. Em là Huế, đến từ Bà Rịa Vũng Tàu. Hiện tại thì Huế đang làm một mẹ bỉm sữa và cũng tự kinh doanh sách tại nhà. Thì em thấy rất là may mắn và đây là một quyết định tuyệt vời khi mà em có mặt tại lớp học của thầy Phi. Thì qua 3 ngày qua thì em học, em có thêm rất là nhiều góc nhìn mới và tư duy mới, kiến thức mới một cách rất là tổng thể mà đã giải quyết được rất là nhiều câu hỏi về bản thân em, cũng như là những cái khúc mắc và những cái về liên quan đến mục đích sống hay là cái mục tiêu của em trước đấy. Thì nói chung là em cũng trải qua rất là nhiều khóa học rồi, cũng biết đến khá thầy. Tuy nhiên là ở một cái lớp học này thì em cảm thấy cái kiến thức này là cái kiến thức gốc, nó giúp em là hiểu được những cái về tư duy gốc và giải quyết được rất là nhiều câu hỏi liên quan đến những cái khúc mắc của em. Và một cái hay nữa là trong khóa học của thầy chỉ trong 3 ngày nhưng mà em có thêm về cái tầm nhìn về tâm linh, về khoa học, cũng như là về triết học đời sống. Thì những cái kiến thức mà em nhận được trong 3 ngày đấy thì chắc chắn là sẽ áp dụng rất là nhiều trong cuộc sống của em sau này. Và đặc biệt là em có một cái con đường rất là rõ hơn, một cái con đường về cái cuộc đời của em sau này. Khi mà trong hôm qua thầy đưa cái bài tập ấy thì em viết rất là rõ. Không sao, những quỷ đó. Thầy vui vì điều em đang khóc đó. Bởi vì là thầy cảm thấy rằng là mình có giá trị khi mà có thể giúp được em. Thì tức là cái bài tập đấy thì nó cũng gây xúc động với em. Đó là một cái ước mơ rất là lớn. Tuy nhiên là với cái sự hướng dẫn của thầy thì cái mà kiến thức mà thầy đưa thì em chắc chắn là em sẽ thực hiện được. Và em rất là biết là điều đấy ạ. Ok, thầy thì vui vì em khóc. Nhưng mà nó là một hành trình rất là dài. Và nếu mà bất cứ lúc nào mà em bất cấp được thì em có thể nhắn tin cho thầy. Và chắc chắn là em sẽ có một cái nguồn năng lượng lớn nào từ ngày hôm nay. Một cái người mà luôn luôn ủng hộ học trò của mình tiến lên trong cuộc sống này. Và cố gắng nhé. Cảm ơn thầy nhiều. Cảm ơn em. Hello em có thể giới thiệu về bản thân mình được không? Dạ, em chào thầy, cháu là Bùi Huệ. Em là Thùy Trang, em năm nay 27 tuổi, em đến từ Hà Nội. Gia đình em không là học trò của thầy. Thì trong cái khoảng thời gian gần đây ấy, em kiểu thấy mình kiểu vẫn còn hướng hướng ấy. Mình cũng cần có những quyết định quan trọng cuộc đời mà mình cũng chưa biết là mình sẽ phải làm như nào, quyết định nào cho đúng đắn. Thì em rủ yêu em đi cùng đến phòng thầy để
khuyên cho những bài học để em phải biết là mình nên làm gì với cuộc sống này. Thì thật sự sau bao ngày học thì những kiến thức thầy đưa ra nó như kiểu là hết từ bất ngờ này bất ngờ khác, và cho em biết rõ hơn về những cái điều, những câu hỏi mình đang vướng mắc trong lòng, mình cũng có thể tự giải đáp được, và mình biết mình cần làm gì trong tương lai, và mình biết là những quyết định của mình sắp tới nó sẽ là đúng đắn. Thực sự thì em rất là biết ơn và cảm ơn thầy. Như kiểu thầy như là cái phao cứu vớt em lên trong khoảng thời gian này. Thế là cũng là học trò của thầy mà sao bây giờ mới được thứ như này? Không, thì em cũng ở vào sau ấy, thì kiểu là Không phải. em Vấn đề là bởi vì là từ xưa đến giờ thầy dạy một cách rời rạc. Còn cái khóa học này đó là một cái khóa học rất là hệ thống và tổng thể. Còn ngày xưa thì giống kiểu như thầy dạy một cách rời rạc đúng không? Và sẽ còn nhiều cái khóa học nữa và thầy nghĩ rằng là sẽ giúp em được trong cái phần chặng đường tiếp theo. Thầy cũng rất là vui. Em có lẽ là ít tiếp xúc với thầy nhiều nhất đúng không? Vì với em thì thầy như kiểu cái người tầm rất cao, em nghĩ trong đấy em thì chưa phải bao như thế vậy. Thầy không nghe. Mình rất là may mắn. Nói không thì khóc cả. Ok, nói chung là gì nhỉ? Thầy nghĩ rằng mọi thứ sẽ tốt đẹp thôi chứ này, và phải tin chắc được. Bởi vì là em đã ra một quyết định chính xác rồi. Bây giờ chỉ cần những cái quyết định tiếp theo thôi. Ok, thầy mong rằng là em và người yêu của em sẽ luôn luôn song hành cùng nhau và thấu hiểu lẫn nhau để có thể trở thành những người bạn đồng hành của nhau bền vững. Và mong em và gia đình của em luôn bình an. Xin chào các bạn, mình tên là Dương Xuân Phi. Nếu các bạn xem được video này, hãy cố gắng xem hết vì có thể nó sẽ là một cái cơ hội thay đổi cuộc đời của các bạn. Phi đã kiếm được hơn 1 triệu đô la và đạt tự do tài chính trước tuổi 30. Các bạn có thể tìm kiếm thông tin về Phi trên Google hay Facebook. Đồng thời Phi cũng đã thực hiện được hầu hết các cái ước mơ của bản thân. Mặc dù Phi được sinh ra trong một cái gia đình rất là nghèo và bố Phi mất khi Phi mới chỉ có 2 tuổi. Vì gia đình rất là nghèo nên là Phi nhận thức ra cái hoàn cảnh của bản thân vô cùng sớm và nhận thức được cái sự khó khăn của gia đình cũng như của mẹ. Từ đó Phi đã rất là nỗ lực học hỏi và phát triển bản thân khi còn rất nhỏ. Năm 18 tuổi, Phi vào trong Sài Gòn để học tập với cái mong muốn thay đổi cuộc sống của bản thân cũng như gia đình, nhưng nhận thấy con đường này không có phù hợp để giúp Phi thay đổi cuộc sống. Và từ đó Phi đã quyết định nghỉ học để dấn thân vào con đường kinh doanh. Vì Phi tin rằng chỉ có kinh doanh mới thay đổi được cuộc sống của gia đình mình. Mặc dù nghỉ học, nhưng mà Phi đã rất nỗ lực học hỏi rất nhiều từ sách vở như trải nghiệm cuộc sống. Sau một thời gian làm rất nhiều công việc khác nhau, Phi chưa nhận ra được cái đam mê của bản thân cũng như chưa có một cái tầm nhìn xa về cái con đường tương lai của mình. Lúc đó thì Phi nghĩ rằng mình cần phải có nhiều trải nghiệm hơn. Phi đã quyết định bỏ tất cả mọi thứ ở Sài Gòn, sau đó đạp xe hết 63 tỉnh thành của Việt Nam trong 1,5 năm, nhưng chỉ với 1 triệu đồng khởi điểm để với mục tiêu rèn giũa và thách thức ý chí của bản thân. Và sau cái chuyến đi đó, Phi đã tự tay xây dựng một cái khu nghỉ dưỡng sinh thái trên Sapa có tên là Utopia Eco Lodge. Đến giờ thì đôi khi Phi nghĩ lại thì cũng không hiểu được là tại sao mình có thể vượt qua được tất cả những khó khăn trên cái hành trình đó để xây dựng nên một cái khu nghỉ dưỡng mà nó rất là đẹp và hoang sơ. Và các bạn biết điều gì không? Bây giờ nó đã vô cùng nổi tiếng. Tiếp theo đó thì năm 2020, Phi chuyển vào Đà Nẵng để lập lên một cái công ty công nghệ
và cái công ty đó tạo ra một cái sản phẩm có tên là Jago. Nó là một cái Google về du lịch kết hợp với mạng xã hội, và công ty công nghệ đã tiêu tốn của Phi cả $1 triệu trong vòng 3 năm rưỡi. Và đặc biệt trong suốt quá trình từ lúc đạp xe đến lúc vận hành công ty công nghệ, có một cái lĩnh vực mà Phi luôn quan tâm và thực hiện, đó chính là giáo dục. Phi đã truyền cảm hứng và thay đổi cuộc đời của rất nhiều người xung quanh kể từ cái chuyến đi xuyên Việt đó. Và như các bạn thấy thì năm 2023 này, trải qua 2 năm dịch bệnh và suy thoái kinh tế, thì cuộc sống của nhiều người trở nên rất là khó khăn và cái tinh thần suy sụp. Phi nhận thấy rằng cần phải có cái trách nhiệm giúp đỡ nhiều người hơn nữa trong cái thời điểm này, nên Phi đã quyết định tổ chức một khóa học rất đặc biệt có tên là Chiến lược cuộc đời toàn diện, để giúp các bạn đạt được cái sự thịnh vượng trong cuộc sống. Và cái khóa học này á, nó sẽ giúp các bạn khám phá ra đam mê của bản thân, giải quyết các cái mâu thuẫn nội tại bên trong bản thân của bạn, giúp bạn xác định rõ kế hoạch cho cả cuộc đời của mình, đồng thời vạch ra cái con đường để tự do tài chính, tự do thời gian và xây dựng những cái mối quan hệ tốt đẹp. Hơn thế nữa, nó giúp cho các bạn có cái phương pháp để rèn luyện về sức khỏe, thể chất lẫn tinh thần, để giúp các bạn sống một cái cuộc đời cân bằng và hạnh phúc. Và một điều đặc biệt của khóa học này đó chính là học phí, là các bạn quyết định dựa trên cái giá trị khóa học mà bạn cảm nhận. Cụ thể là học phí được trả sau khi học. Các bạn chỉ cần bỏ vào phong bì, không cần ghi tên và cho vào cái thùng học phí. Và một điều đặc biệt nữa, nếu các bạn cảm thấy khóa học không có giá trị và mất thời gian, Phi sẽ không lấy bất cứ cái khoản phí nào và tặng thêm cho các bạn $1 triệu. Sở dĩ mà Phi tự tin như vậy bởi vì cái khóa học này đã từng được Phi triển khai với giá $35 triệu cho 2 ngày học. Còn hiện tại Phi đang muốn đóng góp một phần công sức của mình cho sự phát triển của xã hội, vì thế mới có cách thu học phí đặc biệt như vậy. Và Phi cam kết với các bạn rằng khóa học này không những thay đổi cuộc đời của các bạn mà còn thay đổi cuộc đời của con bạn, cháu bạn, bố mẹ của bạn. Bởi vì tất cả những gì Phi truyền đạt trong khóa học đã được áp dụng thành công trong cuộc đời của Phi. Và khóa học này sẽ được tổ chức offline tại Đà Nẵng trong 3 ngày với 6 buổi học và sẽ có một buổi party để kết nối mọi người. Nếu các bạn quan tâm, các bạn có thể đăng ký và nhận lịch học thông qua việc liên hệ với fanpage Become a Man in My Way trên Facebook. Sau khóa học, ngoài những tư duy mà bạn đã tiếp thu, bạn còn có thêm những người bạn mới và được sinh hoạt, rèn luyện bản thân trong cộng đồng những con người trí tuệ và tử tế mà Phi xây dựng. Đồng thời Phi luôn sẵn sàng hỗ trợ các bạn bằng tất cả nguồn lực Phi có trên hành trình thay đổi cuộc đời của các bạn. Sau tất cả, điều Phi mong muốn nhất đó là các bạn có một cuộc sống hạnh phúc và đất nước Việt Nam của chúng ta ngày càng phát triển. Xin cảm ơn.